người phụ nữ đang quét lá rụng trước cửa. Đúng lúc ấy, người đàn ông xách mẻ cá vừa bắt về, cả gia đình đã ở đây 3 ngày, mà vẫn chưa được ăn thịt. 3 con cá này bắt dưới con sông ở chân núi. Để mọi người hiểu rõ hơn cách họ đánh bắt ngoài hoang dã, chúng ta cùng nhìn lại một chút. Với người du mục, đánh bắt cá là một trong những cách mưu sinh truyền thống. Trong lịch sử, do phạm vi di chuyển rất rộng, họ buộc phải dựa vào cá dưới nước để bổ sung thịt. Thuở ban đầu, họ dùng lưới và dụng cụ rất đơn giản để bắt cá. Về sau theo thời gian, họ liên tục đổi mới, cải tiến ngư cụ, giúp việc đánh bắt hiệu quả và thuận tiện hơn. Họ dùng một phương thức câu cá khá phổ biến, chỉ khác là lưỡi câu được thay bằng lưới. Những nhóm du mục sống gần sông hồ thường tự đan các loại lưới đơn giản. Đây là cảnh họ đánh bắt vào hôm qua. Thực ra hôm nay là lần thứ 2 họ được ăn cá. Sống đời du mục là tồn tại giữa hoang dã. Nơi trú ẩn này cho họ chỗ ở và sự bảo vệ. Họ có khả năng thích nghi rất tốt, dựa vào kỹ năng sinh tồn để giữ cuộc sống tương đối ổn định. Trong môi trường hoang dã, nhóm bếp đốt lửa là tối quan trọng. Họ thường dùng các loại dầu mỏ như xăng, dầu diesel để mồi lửa. So với người du mục thời xưa, người du mục hiện đại đã thay đổi rất nhiều về công cụ và chất lượng sống. Tại điểm chăn thả này, họ sẽ không lưu lại quá lâu, có thể vài hôm nữa hoặc 1-2 tuần, tùy tình hình cụ thể. Chờ đàn gia súc gặm hết cỏ quanh đây, họ lại tiếp tục lên đường. Chỗ trú đơn sơ của họ hòa lẫn hoàn hảo với thiên nhiên xung quanh, phơi bày lối sống nguyên sơ của người du mục. Không cần nhiều đồ bếp núc, đời sống du mục giản dị đến vậy. Chỉ với một con dao nhỏ đã có thể xử lý đủ loại thực phẩm. Lối sống này tuy trông có vẻ thô sơ, mộc mạc nhưng họ vẫn say mê không muốn rời bỏ. Thực tế ở Iran, rất nhiều người du mục đã dần từ bỏ cuộc sống nay đây mai đó, chuyển sang một nếp sống mới. Nhưng gia đình này không muốn bỏ truyền thống du mục của mình. Vì thế họ được gọi là những người du mục cuối cùng. Khu vực họ đang ở hiện có nguồn nước dồi dào. Cá sẽ là một trong những nguồn thực phẩm chính. Khi không bắt được cá, họ dựa vào gia súc để có thức ăn và còn hái lượm rau quả dại. Nguồn thức ăn của họ giữa hoang dã rất đa dạng, đa nguồn, linh hoạt. Kinh nghiệm bếp núc của người du mục được truyền qua nhiều đời. Sống nơi hoang dã, không nhà hàng hay siêu thị, họ chỉ có thể dựa vào kỹ năng của mình để kiếm ăn và chế biến nấu nướng. Ngay từ thuở nhỏ, trẻ em du mục đã theo cha mẹ
và người lớn học cách nấu nướng, cách xử lý và bảo quản các loại thực phẩm khác nhau. Họ dùng những dụng cụ tối giản để nấu ra những món ăn hợp khẩu vị của chính mình. Bỗng nổi cơn gió lớn, rít lên ù ù, khiến họ thấy mình hòa vào thiên nhiên hơn nữa. Chính lúc này mới thấy rõ lợi ích của việc tận dụng hang đá hay địa hình để làm nơi trú ẩn. Chỉ cần chuẩn bị chu đáo, gió không thổi bay, mưa cũng chẳng thấm ướt. Người du mục vùng núi có nên ẩm thực rất riêng. Khi nấu nướng, họ cho nhiều loại gia vị, hương liệu, làm thịt cá thơm đậm đà hơn. Độ cao ở đây khoảng 3.000 mét. Thảm thực vật chủ yếu là đồng cỏ núi cao, bụi cây và rừng. Trên thảo nguyên có nhiều cỏ dại, hoa dại phong phú, nguồn tài nguyên chăn thả quan trọng. Ở cao độ này, nhiệt độ tương đối thấp quanh năm, biên độ theo mùa lớn, chênh lệch ngày đêm rõ rệt. Áp suất và lượng oxy cũng thấp hơn. Người mẹ đang pha đồ ăn cho con nhỏ. Thực phẩm mang theo từ trước khi xuất phát. Đời sống du mục rất vất vả, nhưng không thể để con cái thiếu thốn, họ luôn chuẩn bị kỹ lưỡng. Tuy nhiên nếu trẻ bị ốm, đó sẽ là khó khăn lớn với họ. Một thách thức mà đời du mục buộc phải đối mặt. Cả nhà quây quần trước cửa nơi trú, thưởng thức vị ngon của cá tươi. Với nhiều người, đây chẳng phải bữa ăn thịnh soạn, nhưng trên mảnh đất này, họ có sự hòa hợp với thiên nhiên và tình thân đong đầy. Nơi trú nhỏ bé này không chỉ là mái nhà, mà còn là bến bờ bình yên của họ. Họ sẽ tiếp tục nương vào thiên nhiên, bằng lối sống giản đơn, để chào đón từng ngày phía trước.